Ốc Nhồi Bắc Giang xin kính chào bà con, anh chị, quý vị và các bạn nhé. Thì buổi sáng ngày hôm nay ấy, là em có ra ngoài ao làm một số công việc ở ngoài ao nuôi ốc của em ấy. Thế nên là hôm nay em sẽ làm một cái video ngắn chia sẻ đến tất cả bà con, anh chị, quý vị và các bạn. Một cái video mà rất chi là nhiều người nuôi ốc thường gặp phải. Đó là vấn đề gì thì trong cái video này em xin chia sẻ. Khi mà mọi người nuôi ốc ấy thì rất chi là nhiều người gặp phải tình trạng ốc của mình nuôi mãi không lớn nhá. Đó là như vậy. Thì tại vì sao mà ốc mình nuôi mãi mà nó không lớn, mà nuôi mấy tháng rồi nha các bác. Thì tại vì sao mà mình nuôi mấy tháng rồi mà ốc nó lại không lớn nhá. Thì nó có nguyên do. Thì có nhiều bác ấy bảo em là ốc của em ấy nuôi mãi nó không lớn nhá các bác. Thì tại vì sao mà nó không lớn? Từ lúc ấy các bác bắt giống về cho đến vài tháng sau thì các bác vẫn thấy ốc của mình nó không lớn nhá. Nó lớn nhưng mà nó lớn rất chi là chậm. Và con ốc nó không thấy to gì cả nhá các bác. Thì tại vì sao mà nó lại như vậy? Cái thứ nhất đó là môi trường nuôi của các bác nhá. Thì con ốc ấy nó cần một môi trường tự nhiên để nó sinh sống. Thì các bác nuôi ở trong bể bạt hoặc là nuôi ở ao thì cái mật độ của các bác nuôi dày quá, các bác không bỏ đủ thức ăn cho nó ăn, và con ốc ấy là nó sẽ bị còi và nó cọc, nên là nó không thể nào phát triển được. Mình nuôi mãi mà nó không lớn nhé các bác. Cái thứ hai đó là mình không bổ sung chất dinh dưỡng cho nó. Mình không bổ sung khoáng hoặc là canxi cho nó để nó hấp thu được cái lượng canxi và lượng khoáng nhất định để cho con ốc nó tạo đà, nó phát triển nhé các bác. Để nó tạo vỏ này, tái tạo vỏ này, để nó phát triển. Nhiều bác nuôi ấy, là vỏ rất chi là mỏng luôn, và vỏ không được dày và chắc, nên là con ốc ấy là nó vẫn cứ bé như vậy thôi, nhưng mà nó không lớn nhé các bác. Thì có nhiều bác ấy có thể là mình mua giống ấy, mình sẽ không biết và không phát hiện ra. Nhiều người ta có thể là bán giống cho các bác ấy. Cái giống đấy người ta nuôi rất chi là lâu rồi nhưng mà không lớn nhá các bác. Nuôi lâu rồi nhưng mà không lớn thì người ta sẽ bán cho các bác, và các bác không biết và các bác mua về. Thì những con ốc như thế là người ta nuôi mấy tháng rồi nhưng mà cái không lớn, nên là người ta bán cho các bác về làm giống, và các bác cứ nuôi hoài, nuôi mãi nó không lớn nhá. Nên là các bác phải lưu ý nhé. Thì các bác ấy nuôi ở trong môi trường ở bể bạt thì nó khác so với môi trường ở trong ao nuôi nhé. Thì trong ao nuôi ấy, là con ốc ấy, nó sống một cách tự nhiên, là con ốc ấy, là nó phát triển rất chi là tốt và khỏe mạnh nhé. Thì nó rất chi là ít bị bệnh và mòn đít. Tỷ lệ mòn đít, mòn vỏ hầu như là không có. Khi mà các bác xử lý nước tốt thì con ốc nó rất chi là khỏe luôn nhá. Đây các bác này, nhìn nước của em này, trong chưa này, đó, rất chi là trong luôn nhá. Thường ấy là ốc mình nuôi ở ngoài ao nuôi ấy, thì nó rất chi là nhanh lớn nhá các bác. Thì mình nuôi ở trong bể bạt ấy là ốc của mình phải tầm 5 đến 6 tháng thì ốc của mình mới được bán. Đấy là mình xử lý tốt và mình chăm tốt nhé các bác. Chứ còn không ấy thì là sẽ rất chi là lâu được bán, và nó rất chi là lâu đẻ nhá. Có khi là các bác nuôi mãi, nuôi hoài mà nó không lớn được nhé các bác. Đấy là như vậy. Cùng một nứa ốc, thế nhưng mà
các bác thả ngoài ao nó khác, nó sẽ khác nhé, so với các bác thả ở trong bể bạt. Ở ngoài ao nó sẽ lớn trội và lớn rất chi là nhanh luôn. Còn ở trong bể bạt ý, thì là nó lớn chậm, rất chi là chậm luôn. Và cái vỏ ấy, cái vỏ của nó ấy, không được chắc và dày như là mình nuôi ở ngoài ao tự nhiên nhé các bác. Ốc của em ấy thì là vỏ đây nhé các bác. Ốc của em ấy vỏ thì nó cũng bóng này. Con này nó đang lên trứng này, nó cũng chuẩn bị đi đẻ đây nhé các bác. Nó rất chi là mập này, trứng của nó này. Đó. Ốc của em là nó đang đẻ bói rồi nhé các bác. Thì bác nào ấy là nuôi ốc ở trong bể bạt ấy, thì tất nhiên là nó sẽ vất vả hơn so với mình nuôi ở ngoài ao nuôi nhé. Thì trong bể bạt ấy là nó sẽ chậm lớn hơn và các bác sẽ vất vả hơn và phải chịu nhiều chi phí hơn so với là mình nuôi ở ngoài ao nhé. Ngoài ao thì mình nuôi ấy, rất chi là nhàn luôn. Mình không phải lo về cái vấn đề mà thuốc thang nhiều, chứ ở trong bể bạt ý, mình phải xử lý này, làm thế nào bổ sung canxi này và rất chi là nhiều thứ khác, khoáng. Và con ốc ấy, là nó hay bị mòn vỏ. Nuôi ở trong bể bạt thì các bác rất chi là hay bị mòn vỏ nhé các bác. Thì cũng có một nguyên nhân nữa dẫn đến con ốc mà nó chậm lớn nhé các bác. Khi mà các bác ấp trứng nhé, ở trong cái bể ấp của các bác mà cái mật độ ấy, của ốc nó quá dày rồi, quá nhiều rồi, mà các bác không gợt ra một môi trường mới để cho con ốc nó phát triển, thì con ốc nó rất chi là hay bị cọc và nó bị còi nhé các bác, nó bị chai ốc. Nên là trứng của mình lở 3 đến 4 hôm là các bác phải gợt ra cái bể ươm của các bác. Sau đó các bác ươm ấy ở trong đấy khoảng 1 tuần hoặc 2 tuần, cung cấp thức ăn đầy đủ cho ốc. Khi mà mình cung cấp thức ăn cho ốc ấy, thì con ốc nó sẽ ăn thức ăn đó và nó sẽ phát triển một cách bình thường nha các bác. Và sau khi mà các bác ốc của các bác mà trong bể ươm ấy mà nó quá dày rồi, thì các bác phải vớt ra môi trường ao nuôi hoặc tráng để cho con ốc nó thích nghi với môi trường mới để nó phát triển, nó tạo đà nó phát triển nha các bác. Chứ không phải các bác cứ để trong môi trường bể ươm của các bác để cho con ốc nó bị chai đâu các bác nhé. Nó có lứa tuổi nó phát triển nhá, từng lứa tuổi một là nó phát triển rất chi là mạnh luôn. Nhất là ốc con mà mới lở khoảng 1 đến 3 tuần tuổi là lúc đấy con ốc nó ăn rất chi là khỏe và nó phát triển rất chi là mạnh luôn các bác nhé. Mỗi ngày trông thấy nó sẽ một khác nhưng các bác nhé, nên là các bác phải lưu ý. Đây nha các bác, thì các bác nhìn này, ốc của em nó đang ăn rong này, đang rít rong nhá, nó đang ăn rong. Rong này nó rất chi là khoái ăn luôn các bác nhé. Nó ăn những cái lon trước và những cái già nó ăn sau nhé các bác. Thì trong video ngày hôm nay là em muốn chia sẻ một số vấn đề là như vậy. Thì cái thứ nhất mà làm cho con ốc nó chậm lớn đó là môi trường nuôi nha các bác. Cái thứ hai là con ốc nó không có đủ chất dinh dưỡng để nó tạo đà nó phát triển nha các bác. Thì có nhiều bác ấy hỏi em bảo là cái ao nuôi của em ấy là khoảng mấy sào nhá. Thì ao nuôi của em ấy là nó gần 3 sào nhá. Thì tại vì là ao nó không được vuông nên là các bác nhìn nó hơi bé một tí nhá. Chứ ao này thực sự là nó cũng khá là rộng đấy nha các bác. Đây để em quay toàn cảnh cho các bác thấy nhá. Buổi sáng hôm nay ấy, là em có trồng một dạng cái cây này ấy,
là cây không phải là khoai nhá các bác. Đây, cây này. Đây để em lấy lá cho các bác coi nhá. Đây, cái lá của cây này đây nhá các bác. Đó, cái lá của cây mà em trồng đây. Em trồng một dặm nhá các bác. Đây em trồng dọc từ đầu bên kia. Đó, em trồng dọc bờ ao bên này. Dọc về đây. Và qua bên này. Mục đích ý, là em trồng để làm gì? Là em trồng ý, là để tạo cái bóng mát cho con ốc nó lên nó đẻ nhé các bác. Thì cái cây này trồng ấy, là nó sẽ tốt hơn là cây khoai nhá. Tại vì nó không ngứa các bác nhá. Cái tán của nó là nó sẽ cũng như tán khoai, nhưng mà nó nhìn nó đẹp hơn và nó thẩm mỹ và nó gọn hơn nha các bác. Thì nãy giờ là em đã mang hết những cái kiến thức mà trong khoảng thời gian mà em nuôi ốc nhồi để chia sẻ và trải lòng đến tất cả bà con, anh chị, quý vị và các bạn nhé. Thì mọi người nếu mà xem video mà thấy hay ấy, thì nhớ like, đăng ký kênh giúp ốc nhồi Bắc Giang nhé. Để em có thêm nhiều động lực cho ra thêm nhiều video hay hơn, gửi đến tất cả bà con, anh chị, quý vị và các bạn nhé. Có lẽ video của em hơi dài rồi, thế nên là em xin kết thúc video đấy thôi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo.